Kính thưa quý vị và bà con, trong những năm gần đây, nấm Kim Phúc bắt đầu được trồng phổ biến tại một số tỉnh miền Bắc của nước ta. Nấm Kim Phúc được biết đến là một loại thực phẩm giàu chất dinh dưỡng, còn có tác dụng tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, chống lão hóa, làm giảm nguy cơ mắc bệnh về ung thư, tim mạch. Trong phóng sự ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và bà con về quy trình, kỹ thuật trồng và chăm sóc nấm Kim Phúc. Kính mời quý vị và bà con cùng theo dõi. Nấm Kim Phúc là thực phẩm giàu chất dinh dưỡng, đồng thời còn có tác dụng tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, chống lão hóa, làm giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư, tim mạch. Nấm Kim Phúc có quả thể lớn, tai nấm dạng phễu lệch, mọc thành cụm tập trung. Mỗi cánh nấm bao gồm 3 phần: mũ, phiến và cuống. Lúc nhỏ cây nấm có màu trắng, đến khi gần thu hoạch, nấm chuyển sang màu vàng nâu, thịt nấm bên trong có màu trắng và xốp. Tóm tắt quy trình trồng nấm Kim Phúc. Bông mùn cưa làm ướt, bổ sung vôi sao cho pH đạt từ 12 đến 13. Sau đó ủ đống từ 4 đến 5 ngày. Rồi đảo đống, chỉnh độ ẩm nguyên liệu từ 65 đến 70%. Tiếp tục ủ đống 3 đến 4 ngày. Rồi đóng bịch, bổ sung dinh dưỡng, cho vào nồi hấp, khử trùng. Sau đó để nguội, cấy giống. Khi cấy xong, ta ươm sợi, chọn nhiễm. Sau quá trình ươm sợi, chọn nhiễm, bịch nấm khi sợi ăn đã trắng kín, ta tiến hành bóc ra, xếp sát nhau và phủ đất lên. Cuối cùng, chăm sóc, thu hái nấm thương phẩm. Theo anh thì nấm Kim Phúc sẽ sinh trưởng và phát triển tốt nhất ở trong những cái nguyên vật liệu gì ạ? Cái nấm Kim Phúc này thì cũng như các loại nấm khác đều rất hay sử dụng cái nguồn dinh dưỡng giàu cellulose, đặc biệt là bông, mùn cưa là chủ yếu. Bên cạnh đấy người ta sẽ bổ sung thêm là cám ngô, cám gạo, đậu tương, bột nhẹ, đường. Thì cái phần bông và mùn cưa thường người ta sẽ sử dụng ủ bằng nước vôi, ủ đống sinh nhiệt, và người ta sẽ đảo trộn đều với nhau, sau đó phối trộn cám ngô, cám gạo, bột nhẹ, đậu tương, trộn đều và đóng bịch. Trọng lượng trung bình của bịch nó rơi vào cân 3 đến cân rưỡi. Cảm ơn anh ạ. Cách ủ mùn cưa và bông. Chọn mùn cưa và bông. Nấm Kim Phúc có thể trồng được trên giá thể mùn cưa của tất cả các loại cây gỗ, không có tính dầu và độc tố. Trong đó tốt nhất là mùn cưa cây cao su, cây bồ đề, hoặc có thể sử dụng mùn cưa các loại cây khác nhau như mít, sau, dối, sung, ngái. Mùn cưa sử dụng để trồng nấm có thể ở dạng tươi hoặc khô, không bị nhiễm mốc, không bị dính hóa chất hoặc lẫn cát, đất. Bông hạt được thải ra từ các nhà máy dệt sợi sau khi đã lấy gần hết sợi bông. Phần thải ra chủ yếu là các hạt và sợi bông vụn nên gọi là bông hạt. Yêu cầu của bông hạt: bông phải khô, không bị nhiễm mốc,
không bị dính dầu, mỡ, hóa chất hoặc lẫn đất, cát, đá. Xử lý mùn cưa và bông. Bước 1. Sàng mùn cưa. Sàng mùn cưa nhằm để loại bỏ các mảnh gỗ vụn, giăm bào, các nhóm mùn cưa khô hoặc đá sỏi. Đối với những cơ sở sản xuất ở quy mô công nghiệp thường có máy sàng mùn cưa, còn ở những cơ sở nhỏ, thủ công thì thường dùng sàng mùn cưa hoặc rổ để dây. Tiến hành sàng mùn cưa. Vệ sinh khu vực sàng mùn cưa, lắp đặt lưới sàng sao cho thuận tiện khi thao tác. Bước 2. Pha nước vôi. Nước vôi dùng để xử lý mùn cưa hoặc bông trồng nấm Kim Phúc có độ pH đạt từ 12 đến 13. Tiến hành pha nước vôi. Cân vôi tôi hoặc vôi sống cho vào trong thau sạch. Lượng vôi phụ thuộc vào lượng mùn cưa xử lý. Dùng que khuấy làm sao cho vôi hòa tan trong nước và kiểm tra độ pH của nước vôi bằng giấy đo pH, đảm bảo sao cho pH đạt từ 12 đến 13. Nhúng mẫu giấy quỳ vào nước vôi, đối chiếu màu giấy quỳ trên bảng so với màu và đọc kết quả pH của nước vôi. Điều chỉnh độ pH của nước vôi theo đúng yêu cầu. Chú ý khi pha nước vôi. Pha đúng pH nước vôi. Nếu sử dụng vôi sống để pha vôi tôi, phải cẩn thận để tránh bị bỏng hoặc giò nước vôi bắn lên người. Không nhìn trực tiếp vào thùng nước vôi khi ta đổ vôi sống vào thùng. Hơi nước vôi bay lên sẽ gây hại cho mắt. Trung bình 100 kg mùn cưa khô thì cần 60 lít nước vôi tạo ẩm. Bước 3. Làm ướt mùn cưa hoặc bông bằng nước vôi. Trải lớp mùn cưa hoặc bông ra nền sạch. Độ dày lớp mùn cưa hoặc bông từ 20 đến 30 cm. Tưới nước vôi đã pha lên lớp mùn cưa hoặc bông bằng vòi sen. Vừa tưới vừa đảo trộn cho mùn cưa hoặc là bông thấm đều. Tiếp tục làm ướt mùn cưa hoặc bông theo từng lớp tương tự cho đến hết. Kiểm tra độ ẩm của mùn cưa hoặc bông, đảm bảo độ ẩm phải đạt từ 65 đến 70%. Kiểm tra độ ẩm của mùn cưa hoặc bông bằng cách vắt một nắm nước mạt cưa hoặc bông trong lòng bàn tay, bóp mạnh. Nếu thấy nước rỉ qua kẽ tay là mùn cưa hoặc bông đã dư nước, cần bổ sung thêm mùn cưa khô hoặc bông. Nếu thả tay ra, nắm mùn cưa bị vỡ vụn, mùn cưa thiếu nước, ta cần phải bổ sung thêm nước vôi. Nếu không thấy nước rỉ qua kẽ tay và khi thả ra nắm mùn cưa hoặc bông không bị vỡ thì độ ẩm đã đạt theo yêu cầu và ta bắt đầu tiến hành ủ đống. Chú ý khi ủ đống mùn cưa hoặc bông. Sau khi làm ướt mùn cưa hoặc bông, phải thấm đều nước và chuyển màu nâu sẫm đồng đều. Độ ẩm của mùn cưa hoặc bông phải đạt yêu cầu trước khi đưa
đi ủ đống. Đối với mùn cưa hoặc bông ủ ngắn ngày chỉ từ 5 đến 7 ngày thì không được cho phân đạm vào đống ủ. Nếu bổ sung thêm đạm thì ủ dài ngày, đến khi nào kiểm tra bằng cách ngửi đống mùi mùn cưa hoặc bông không còn ngửi mùi khai thì lúc đó mới được sử dụng mùn cưa hoặc bông để làm giá thể lưới trồng nấm. Bước 4. Ủ đống mùn cưa hoặc bông. Rửa sạch lèn để khô. Kiểm tra lại độ ẩm khối mùn cưa hoặc bông trước khi ủ từ 65 đến 70%. Nếu độ ẩm chưa đủ thì ta bổ sung thêm nước vôi. Nếu độ ẩm cao thì phải tơi rộng mùn cưa hoặc bông ra lèn để thoát hơi nước. Dùng xẻng, cào sắt chất mùn cưa thành đống hình chóp có kích thước tối thiểu các chiều là 1,5m x 1,5m x 1,5m. Đậy kín đống ủ bằng bạt ni lông, cố định dưới chân đống ủ không cho hơi nước thoát ra ngoài. Thời gian ủ đống dài hay ngắn tùy thuộc vào từng loại mùn cưa, thường tối thiểu là từ 5 đến 7 ngày và cũng không nên kéo dài việc ủ đống mùn cưa hoặc bông quá lâu, vì mùn cưa sẽ bị phân giải hết các chất dinh dưỡng và đồng thời tạo điều kiện cho vi sinh vật nhiễm tạp gây bất lợi cho nấm. Bước 5. Đảo đống ủ mùn cưa và bông. Tháo tấm bạt ra khỏi đống ủ mùn cưa hoặc bông. Kiểm tra độ ẩm khối mùn cưa hoặc bông ở các vị trí khác nhau trên đống ủ. Chia đống ủ thành 4 khối riêng biệt và bổ sung thêm nước nếu độ ẩm mùn cưa dưới 65% và tơi rộng nếu độ ẩm mùn cưa và bông quá cao. Đảo trộn mùn cưa bằng xẻng và cào sắt. Tiến hành đảo trộn cho đến khi mùn cưa trộn đều nhau và độ ẩm đồng đều. Vun đống mùn cưa thành đống giống đống ủ ban đầu. Đậy kín đống ủ bằng bạt ni lông, cố định tấm bạt dưới chân ống đủ cho kín, không để hơi nước thoát ra ngoài. Làm giá thể. Phối trộn phụ gia. Mùn cưa và bông sau khi ủ đống đạt yêu cầu, mang ra dùng máy đánh bông và mùn cưa trộn đều với tỷ lệ 1:1. Công thức trộn theo tỷ lệ như sau: mùn cưa 44%, bông 44%, bột ngô 5%, cám gạo 5%, bột nhẹ 1%, đường 1%. Cách tiến hành: rửa sạch nền chuẩn bị cho phối trộn. Trải mùn cưa ra nền có độ dày khoảng 10 cm. Rải hỗn hợp cám gạo, bột bắp, bột nhẹ trên lớp mùn cưa bông và tiến hành đảo trộn vài lần cho đều. Hòa nước đường tưới đều lên khối mùn cưa và bông. Đảo trộn khối mùn cưa bằng xẻng và cào sắt cho đến khi phụ gia hóa chất trộn đều với mùn cưa. Kiểm tra lại độ ẩm khối mùn cưa lần cuối trước khi đóng túi giá thể và đảm bảo được độ ẩm đạt từ 60 đến 65%. Đóng túi giá thể. Túi giá thể sau khi đóng xong có trọng lượng túi đạt từ 1,2 đến 1,4 kg, có độ nén đồng đều. Đáy túi phải vuông, cân,
túi căng tròn đều, không bị thủng túi. Túi giá thể phải được làm cổ nút, nút bông và đậy nắp. Cách tiến hành: cho mùn cưa vào 1/3 túi ni lông đã được gấp đáy vuông. Nén giá thể lại bằng cách dùng 2 ngón tay miệng túi và ấn mạnh vào khối giá thể xuống đất. Dùng các đầu ngón tay ấn vào 4 góc túi giá thể tạo đáy túi vuông. Đổ thêm mùn cưa vào túi, cách miệng túi từ 4 đến 5 cm. Ấn mạnh và dùng các đầu ngón tay nén khối giá thể tạo bịch căng tròn đều. Trọng lượng túi sau khi đóng xong phải đạt từ 1,2 đến 1,4 kg. Kích thước khối giá thể chiếm 2/3 túi. Làm cổ nút: xoắn tròn miệng túi giá thể đến sát phần mùn cưa, sâu lồng vòng cổ nhựa hoặc cổ giấy xung quanh vòng xoắn ni lông. Đẩy vòng cổ nhựa sát xuống phần mùn cưa, bẻ ngược miệng túi ni lông và kéo xuống bao quanh cổ nhựa. Buộc miệng cổ lại bằng dây su. Làm nút bông hoặc bằng bông không thấm nước. Nút bông không nên làm quá chặt, cũng không quá lỏng. Đậy miệng túi giá thể lại bằng nắp nhựa hoặc có thể bọc bằng giấy đầu. Thanh trùng túi giá thể: thanh trùng bằng áp suất thường hoặc thanh trùng bằng áp suất cao. Thanh trùng bằng áp suất thường: cho nước vào nồi hấp áp suất và điều chỉnh mức nước cho phù hợp. Xếp túi giá thể và mùn cưa vào sọt để đưa vào nồi hấp. Các túi giá thể được đặt trên kệ lót bằng gỗ hoặc bằng sắt. Dùng hơi nước lưu thông liên tục trong nồi hấp. Thời gian hấp từ khi nhiệt độ trong túi có thể đạt từ 95 đến 1000 độ C, kéo dài thêm từ 5 đến 6 giờ với nhiên liệu đốt là than đá hoặc củi. Chú ý, khi xếp túi giá thể vào sọt không nên ép chặt, phải xếp xen kẽ nhau để tạo khoảng trống cho nhiệt phân bố vào các túi đồng đều. Các túi giá thể sau khi hấp được chuyển vào phòng cấy để nguội trong thời gian khoảng từ 24 đến 48 giờ mới tiến hành cấy giống. Chúng ta cần phải đặt các túi cách nhau từ 1 đến 2 cm và tháo bỏ nắp nhựa để làm khô nút bông.
cấy giống. Lựa chọn giống nấm. Giống nấm phải đạt được các yêu cầu sau. Thứ nhất, về màu sắc. Túi hoặc chai giống phải có màu sắc trắng đồng nhất, không có màu sắc lạ như đen, xanh, vàng, cam, vân vân. Hệ sợi nấm mọc khỏe, chia nhánh đều, không có tơ bối bông. Hệ sợi nấm mọc kín đáy túi giống. Hệ sợi nấm không kết dày thành từng mảng trên bề mặt hoặc ở thành túi giống. 2. Túi giống có mùi thơm đặc trưng, không có mùi chua, không có hiện tượng tiết dịch màu nâu hay màu vàng ở cạnh hoặc đáy túi. Giống nấm có thể làm trên cơ chất bằng hạt thóc hoặc que sắn. Cấy giống dạng hạt. Đốt đèn cồn điều chỉnh ngọn lửa cao từ 3 đến 5 cm. Hơ que cấy trên ngọn lửa đèn cồn cho đến khi thân que cấy nóng đỏ. Mở nắp và lút bông túi meo giống. Cầm túi meo giống nằm ngang và khử miệng túi trên ngọn lửa đèn cồn từ 2 đến 3 lần. Cấy giống vào túi giá thể. Đặt túi giá thể thẳng đứng, khèo giống từ túi meo giống sang túi giá thể. Lắc đều để giống trải đều trên bề mặt giá thể, tránh làm rơi vãi giống ra ngoài. Mỗi túi giá thể cấy từ 10 đến 15 gram giống. Một túi giống 300 gram thì cấy được khoảng từ 25 đến 30 túi giá thể. Nuôi sợi. Theo dõi sự sinh trưởng của hệ sợi nấm. Trong quá trình nuôi sợi, thường xuyên theo dõi sự tăng trưởng của hệ sợi nấm theo thời gian để có biện pháp khắc phục kịp thời. Sau khi cấy giống từ khoảng 2 đến 3 ngày, giống nấm bung sợi như con sâu gióm và mọc vào cơ chất. Sau thời gian nuôi ủ khoảng từ 15 đến 20 ngày, hệ sợi phải mọc được từ 1/2 đến 2/3 chiều dài thành túi. Thời gian nuôi sợi nấm Kim Phúc trên giá thể mùn cưa kéo dài từ 25 đến 30 ngày. Lúc này hệ sợi nấm đã ăn kín đến đáy túi tạo nên màu trắng đồng nhất, giá thể rắn chắc và tốt.
Kiểm tra, điều chỉnh các điều kiện môi trường. Trong thời gian nuôi sợi, nếu nhiệt độ trong nhà nuôi sợi cao, cần phải phun nước lên vách, mái nhà hoặc tưới xuống nền để làm mát. Nếu nhiệt độ trong nhà nuôi sợi thấp, có thể dùng đèn hoặc bếp sưởi để sưởi ấm. Khi dùng đèn, ta cần che chắn để đảm bảo cường độ ánh sáng cho hệ sinh trưởng phát triển tốt. Kiểm tra và xử lý các túi nấm bệnh bị nhiễm. Nấm kim phúc thường gặp chủ yếu là mốc xanh, ngoài ra có thể bị nhiễm mốc đen, mốc trắng. Các loại nấm mốc thường phát triển mạnh trên cơ chất gỗ, chúng có thể cạnh tranh thức ăn với nấm kim phúc, làm ảnh hưởng đến năng suất nấm. Cách xử lý: loại bỏ ngay các túi nấm kim phúc bị nhiễm mốc ra khỏi nhà nuôi sợi và chuyển ra khu vực xử lý. Cách phòng ngừa: khử trùng các túi giá thể trồng nấm đúng thời gian và nhiệt độ quy định, hoặc nâng pH của giá thể đến trung tính hoặc kiềm yếu. Chuyển các túi nấm sau khi nuôi sợi sang nhà trồng. Sau khoảng từ 25 đến 30 ngày, sợi nấm đã lan kín đến đáy túi, tạo màu trắng đồng nhất. Ta bắt đầu chuyển sang nhà trồng. Chăm sóc và thu hái. Chăm sóc: khi chuyển nấm kim phúc sang nhà trồng, ta tiến hành bóc hết túi ni lông, rồi xếp sát nhau phủ kín đất lên bề mặt.
Tưới nước. Khi nấm chưa nhú lên bề mặt, ta tưới đậm, nhưng khi nấm bắt đầu nhú lên, tưới nước dạng phun sương. Không được tưới nước quá mạnh trực tiếp lên quả thể nấm, làm cho tai nấm bị dập, nát, nhũn, có thể làm chết nấm non. Lượng nước tưới tùy thuộc vào thời tiết và độ lớn của quả thể nấm. Tưới trung bình từ 3 đến 5 lần trên một ngày, sao cho trên bề mặt mũ nấm luôn có đọng nước như giọt sương. Phun nước xuống nền nhà, giữ cho nền nhà luôn ẩm ướt và có độ ẩm không khí đạt 90%. Thu hái. Theo anh thì là trồng nấm Kim Phúc từ cái giai đoạn mà mình bắt đầu bóc cái vỏ bịch nấm để cho xuống đất, sau đến quá trình thu hoạch ấy, thì nó mất khoảng bao nhiêu ngày? Nấm Kim Phúc thì sau khi bịch kín, được bóc bịch ra xếp thành hàng và phủ đất ấy, được trộn bột nhẹ với tỷ lệ 1 đến 1,5% với đất để tạo độ tơi xốp, pH thuận lợi cho nấm Kim Phúc phát triển. Thì người ta sẽ tưới nước dạng như mưa xuân, mưa rằm thấm áo để đất ướt đều, thì sợi nấm sẽ kết các bịch lại với nhau và sẽ ăn đâm lên bề mặt đất. Khi mà sợi nấm nó đủ khỏe, nó tổng hợp đủ, nó sẽ ngoi lên mặt đất thành những cái cụm lớn. Cụm thì có những cụm 2-3 cân, có những cụm gần 5 cân cũng có. Thì thời gian mà từ cái lúc phủ đất để lúc ra quả thể nó dao động rơi vào 20 đến 30 ngày thì sẽ ngoi nấm lên mặt đất. Và từ lúc ngoi nấm lên mặt đất tới lúc thu hoạch thì cũng kéo dài từ 3 đến 5 ngày tùy thuộc thời tiết thuận lợi. Cảm ơn anh ạ. Bước 1. Lựa chọn nấm Kim Phúc đúng độ tuổi. Quả thể nấm Kim Phúc đúng độ tuổi thu hái có những đặc điểm sau. Rìa mũ nấm vẫn còn co vào, thịt nấm dày, chắc, mập và non. Bước 2. Hái nấm Kim Phúc, hai tay cầm phần gốc của chùm nấm, xoay nhẹ sao cho gốc nấm long ra, rồi kéo mạnh cho chùm nấm rời hẳn khỏi mặt đất. Xếp nấm vào giỏ đựng, cần chú ý đặt mặt sau của tai nấm ngửa lên trên để tránh làm dập nát nấm.
Chú ý khi hái nấm, quả thì nấm Kim Phúc mọc thành từng cụm, thành từng chùm. Do đó khi hái nấm phải hái cả chùm, không được tách quả thể lớn để hái trước. Hái nấm trước khi tưới nước. Bước 3. Làm sạch nấm Kim Phúc sau khi hái. Dùng dao gọt sạch phần giá thể bám quanh chân nấm. Cắt bỏ phần chất xơ cứng dưới gốc chân nấm. Đóng gói vận chuyển tới tay người tiêu dùng. Trong phóng sự vừa rồi, chúng tôi đã giới thiệu tới quý vị và bà con quy trình trồng và chăm sóc nấm Kim Phúc tại khu thực nghiệm sản xuất nông nghiệp công nghệ cao Bắc Ninh. Hy vọng với quy trình kỹ thuật này, bà con có thể phát triển được trồng nấm Kim Phúc tại hộ gia đình, góp phần mang lại hiệu quả kinh tế, nâng cao thu nhập cho bà con.